Cách bạn thiết lập dữ liệu huấn luyện, dữ liệu phát triển development và dữ liệu kiểm tra có thể có tác động lớn đến tốc độ bạn hoặc nhóm của bạn có thể đạt được tiến bộ trong việc xây dựng một ứng dụng học máy. Nhưng tôi đã thấy nhiều nhóm, ngay cả các nhóm trong các công ty rất lớn, thiết lập các bộ dữ liệu này theo những cách thực sự làm chậm lại thay vì tăng tốc độ tiến bộ của nhóm. Hãy xem cách bạn có thể thiết lập các bộ dữ liệu này để tối đa hóa hiệu quả của nhóm. Trong video này, tôi muốn tập trung vào cách bạn thiết lập tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra. Vì vậy, tập dữ liệu phát triển còn được gọi là tập dữ liệu development, hoặc đôi khi được gọi là tập dữ liệu kiểm định chéo, holdout cross-validation. Và quy trình làm việc trong học máy là bạn thử rất nhiều ý tưởng, huấn luyện các mô hình khác nhau trên tập dữ liệu huấn luyện, sau đó sử dụng tập dữ liệu phát triển để đánh giá các ý tưởng khác nhau, và chọn một, và tiếp tục lặp lại để cải thiện hiệu suất trên tập dữ liệu phát triển cho đến khi cuối cùng bạn có một bộ phân loại mà bạn hài lòng. Sau đó bạn đánh giá trên tập dữ liệu kiểm tra của mình. Giờ đây, giả sử, như một ví dụ, rằng bạn đang xây dựng một bộ phân loại mèo, và bạn đang hoạt động ở các khu vực sau, ở Hoa Kỳ, Vương quốc Anh, các quốc gia châu Âu khác, Nam Mỹ, Ấn Độ, Trung Quốc, các quốc gia châu Á khác, và Úc. Vậy làm thế nào để bạn thiết lập tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra của mình? Một cách bạn có thể làm là chọn 4 trong số các khu vực này. Tôi sẽ sử dụng 4 khu vực này, nhưng nó có thể là 4 khu vực được chọn ngẫu nhiên, và nói rằng dữ liệu từ 4 khu vực này sẽ được đưa vào tập dữ liệu phát triển, và 4 khu vực còn lại. Tôi sẽ sử dụng 4 khu vực này, cũng có thể là 4 khu vực được chọn ngẫu nhiên, rằng những khu vực đó sẽ được đưa vào tập dữ liệu kiểm tra. Hóa ra đây là một ý tưởng rất tồi vì, trong ví dụ này, tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra của bạn đến từ các phân phối khác nhau. Thay vào đó, tôi khuyên bạn nên tìm cách làm cho tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra của bạn đến từ cùng một phân phối. Vì vậy, đây là ý của tôi. Một hình ảnh cần ghi nhớ là tôi nghĩ rằng việc thiết lập tập dữ liệu phát triển cộng với số liệu đánh giá một hàng, giống như đặt một mục tiêu, và cho nhóm của bạn biết bạn nghĩ đâu là điểm chính giữa mà bạn muốn nhắm đến. Bởi vì điều gì sẽ xảy ra sau khi bạn đã thiết lập tập dữ liệu phát triển, và số liệu là nhóm có thể lặp lại rất nhanh, thử nghiệm các ý tưởng khác nhau, chạy thử nghiệm, và rất nhanh chóng sử dụng tập dữ liệu phát triển và số liệu để đánh giá các bộ phân loại, và cố gắng chọn ra bộ phân loại tốt nhất. Vì vậy, các nhóm học máy thường rất giỏi trong việc bắn các mũi tên khác nhau vào mục tiêu, và lặp lại để ngày càng gần hơn với việc bắn trúng điểm chính giữa, để làm tốt theo số liệu của bạn, trên tập dữ liệu phát triển của bạn. Và vấn đề với cách chúng ta thiết lập tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra trong ví dụ bên trái là nhóm của bạn có thể mất hàng tháng để lặp lại để làm tốt trên tập dữ liệu phát triển, chỉ để nhận ra rằng khi bạn cuối cùng kiểm tra nó trên tập dữ liệu kiểm tra, rằng dữ liệu từ 4 quốc gia này hoặc 4 khu vực này ở phía dưới có thể rất khác so với các khu vực trong tập dữ liệu phát triển của bạn. Vì vậy, bạn có thể có một bất ngờ khó chịu và nhận ra rằng tất cả những tháng làm việc mà bạn đã dành để tối ưu hóa cho tập dữ liệu phát triển không mang lại cho bạn hiệu suất tốt trên tập dữ liệu kiểm tra. Vì vậy, việc có tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra từ các phân phối khác nhau giống như việc đặt một mục tiêu, để nhóm của bạn mất hàng tháng cố gắng nhắm mục tiêu ngày càng gần hơn, chỉ để nhận ra sau nhiều tháng làm việc rằng bạn nói, đợi đã, để kiểm tra, tôi sẽ di chuyển mục tiêu đến đây. Và nhóm có thể nói, tại sao bạn lại bắt chúng tôi mất hàng tháng để tối ưu hóa cho một điểm chính giữa khác, khi đột nhiên bạn có thể di chuyển điểm chính giữa đến một vị trí khác ở đâu đó. Vì vậy, để tránh điều này, thay vào đó, tôi khuyên bạn nên lấy tất cả dữ liệu này, xáo trộn ngẫu nhiên dữ liệu, vào tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra, để cả tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra đều có dữ liệu từ tất cả 8 khu vực, và tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra thực sự đến từ cùng một phân phối. Đó là phân phối của tất cả dữ liệu của bạn được trộn lẫn với nhau. Đây là một ví dụ khác. Đây thực sự là một câu chuyện có thật, nhưng có một số chi tiết đã được thay đổi. Vì vậy, tôi biết một nhóm học máy thực sự đã mất vài tháng để tối ưu hóa trên một tập dữ liệu phát triển bao gồm các khoản phê duyệt cho vay đối với mã bưu điện có thu nhập trung bình. Vì vậy, vấn đề học máy cụ thể là cho một đầu vào X về một đơn xin vay, bạn có thể dự đoán Y, đó là liệu họ có trả được khoản vay hay không. Vì vậy, điều này giúp bạn quyết định có chấp thuận khoản vay hay không. Và vì vậy, thâm hụt đến từ các đơn xin vay. Chúng đến từ các mã bưu điện có thu nhập trung bình. Mã bưu điện là cái mà chúng ta gọi là mã bưu chính ở Hoa Kỳ. Nhưng sau khi làm việc với vấn đề này trong vài tháng, nhóm sau đó đột nhiên quyết định kiểm tra điều này trên dữ liệu từ mã bưu điện có thu nhập thấp hoặc mã bưu chính có thu nhập thấp.
Và tất nhiên, phân phối dữ liệu từ mã bưu điện có thu nhập trung bình và thu nhập thấp là rất khác nhau. Và bộ phân loại mà họ đã dành rất nhiều thời gian để tối ưu hóa trong trường hợp trước đó đã không hoạt động tốt trong trường hợp sau đó. Và vì vậy, nhóm cụ thể này thực sự đã lãng phí khoảng 3 tháng thời gian và phải quay lại và thực sự làm lại rất nhiều việc. Và điều gì đã xảy ra ở đây là nhóm đã mất 3 tháng để nhắm đến một mục tiêu. Và sau 3 tháng, người quản lý hỏi, ồ, bạn đang làm thế nào để đạt được mục tiêu khác này? Đây là một vị trí hoàn toàn khác, và đó chỉ là một trải nghiệm rất khó chịu cho nhóm. Vì vậy, những gì tôi khuyên để thiết lập tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra là chọn tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra để phản ánh dữ liệu bạn dự kiến sẽ nhận được trong tương lai và coi là quan trọng để làm tốt. Và đặc biệt, tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra ở đây phải đến từ cùng một phân phối. Vì vậy, bất kể loại dữ liệu nào bạn mong đợi nhận được trong tương lai và muốn làm tốt, hãy cố gắng lấy dữ liệu giống như vậy. Và bất kể dữ liệu đó là gì, hãy đưa nó vào cả tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra của bạn. Bởi vì bằng cách đó, bạn đang đặt mục tiêu vào nơi bạn thực sự muốn đạt được, và bạn đang giúp nhóm lặp lại rất hiệu quả để đạt được cùng một mục tiêu đó. Hy vọng là cùng một mục tiêu tốt. Bạn nhận thấy rằng chúng ta vẫn chưa nói về cách thiết lập tập dữ liệu huấn luyện. Chúng ta sẽ nói về tập dữ liệu huấn luyện trong một video sau. Nhưng điều quan trọng cần rút ra từ video này là việc thiết lập tập dữ liệu phát triển, cũng như số liệu đánh giá, thực sự là xác định mục tiêu mà bạn muốn nhắm đến. Và hy vọng bằng cách đặt tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra theo cùng một phân phối, bạn thực sự đang nhắm đến bất kỳ mục tiêu nào mà bạn hy vọng nhóm học máy của bạn sẽ đạt được. Cách bạn chọn tập dữ liệu huấn luyện của mình sẽ ảnh hưởng đến việc bạn có thể thực sự đạt được mục tiêu đó tốt như thế nào. Nhưng chúng ta có thể nói về điều đó một cách riêng biệt trong một video sau. Vì vậy, tôi biết một số nhóm học máy có thể thực sự tiết kiệm cho mình hàng tháng làm việc nếu họ làm theo các hướng dẫn trong video này. Vì vậy, tôi hy vọng những hướng dẫn này cũng sẽ giúp bạn. Tiếp theo, hóa ra kích thước của tập dữ liệu phát triển và tập dữ liệu kiểm tra của bạn. Cách chọn kích thước của chúng cũng đang thay đổi trong kỷ nguyên của Deep Learning. Hãy nói về điều đó trong video tiếp theo.